Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Hải quân Anh, Trung Quốc đang chơi trò meo vân chuột ở vùng biển tranh chấp trên Biển Đông với các cuộc so kè đầy kịch tính giữa các tàu ngầm và khu trục hạm tối tân. Trong khi đó, truyền thông Mỹ đưa tin Trung Quốc đang phát triển loại hàng không mẫu hạm tiên tiến có thể sánh với chiến binh thép của Hoa Kỳ. Phía Bắc Kinh lập tức tố phía Washington dựng chuyện. Trong câu chuyện này, sự thật thuộc về ai? Giữa lúc quân sự Trung Quốc phát triển không ngừng như diều gặp gió, Nhật Bản quyết tăng cường hiệp đồng với Mỹ, quyết khóa chặt Trung Quốc. Ở diễn biến khác, quan hệ Mỹ-Trung có cơ hội hiếm hoi để chữa lành rạn nứt. Ông Tập tuyên bố sẵn sàng đưa quan hệ Mỹ-Trung về đúng quỹ đạo. Liên quan đến căng thẳng ở eo biển Đài Loan ban hành sách trắng vạch trần chiến lược vùng xám của Trung Quốc. Quân đội Trung Quốc tập trận gần Đài Loan đáp trả chuyến thăm của Mỹ. Đài Loan phản pháo cựu Thủ tướng Úc mạnh miệng tuyên bố hòn đảo vốn là chuyện nội bộ của Trung Quốc. Một số tin tức đáng chú ý khác, Ukraine nói việc Nga hiện diện quân sự ở biên giới sẽ làm leo thang xung đột. Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc kêu gọi chấm dứt bạo lực Myanmar. Tổng thống Biden cam kết nguồn cung hàng hóa xuyên suốt mùa lễ sắp tới. Trung Quốc nỗ lực xây dựng hệ thống thị trường thống nhất và cạnh tranh. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Trong một cuộc phỏng vấn với Sky News, Đại tá Steve Morehouse, chỉ huy hàng không mẫu hạm HMS Queen Elizabeth cho biết, nhóm tấn công tàu sân bay gồm các trực thăng và tàu khu trục nhỏ của Vương quốc Anh đã phát hiện và theo dõi tàu ngầm Trung Quốc khi thực hiện nhiệm vụ ở vùng biển tranh chấp thuộc Biển Đông. Sĩ quan chỉ huy Morehouse cho biết các vùng biển tranh chấp hầu hết hiện do Bắc Kinh kiểm soát, do đó các khu vực này có sự hiện diện dày đặc của máy bay phản lực và tàu ngầm Trung Quốc. Lực lượng này đã liên tục theo dõi nhóm tấn công tàu sân bay và tàu ngầm của Anh trong thời gian chúng thực hiện nhiệm vụ tuần tra trong khoảng thời gian từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2021. Tuy nhiên, theo ông Morehouse, tàu ngầm của phía Bắc Kinh không thể bám sát khu trục hạm HMS Queen Elizabeth vì vốn dĩ lực lượng Anh cao tay đã theo dõi nhất cử nhất động của chúng và chỉ đạo di chuyển của tàu sân bay Anh, đảm bảo không để tàu ngầm Trung Quốc vượt mặt. Trong một vài trường hợp, chúng tôi tự tin nắm chắc được tàu ngầm của Trung Quốc đang ở đâu. Khi đó, Hải quân Anh sẽ điều động khinh hạm và trực thăng cũng như tàu sân bay của mình đến các điểm xung quanh vị trí của tàu ngầm đối phương. Sau đó, lực lượng chúng tôi sẽ phát tín hiệu yêu cầu nó di chuyển sang hướng khác để tàu Anh có thể tiếp tục hải trình của mình một cách an toàn, ông Morehouse tiết lộ. Theo vị sĩ quan, sau đó chưa hẳn sóng yên biển lặng do các máy bay phản lực của Trung Quốc vẫn tiếp tục theo sau nhóm tàu tấn công. Tuy nhiên, chúng vẫn ở phạm vi an toàn, không có hành vi gây hấn. Họ sẽ bay đủ gần để có thể bắn tên lửa và sau đó sẽ quay đi để gửi thông điệp rằng Trung Quốc có thể làm mọi thứ nếu họ muốn. Hiện chưa có máy bay phản lực nào của HMS Queen Elizabeth, chủ yếu là máy bay chiến đấu tàng hình F-35 xuất kích đánh chặn các chiến đấu cơ của Trung Quốc, vì điều đó là không cần thiết, ông nói. Vị sĩ quan chia sẻ thêm, trong trò chơi kiểu mèo và chuột đó, rõ ràng là quân đội Bắc Kinh đã cố ý duy trì đội hình trong phạm vi đủ để biến tàu chúng tôi thành mục tiêu cho các nội dung huấn luyện như cách chúng tôi làm với họ. Vì vậy, chúng tôi hầu như không phải quá bận tâm về họ. Được biết, các tàu ngầm mà Hải quân Trung Quốc đang sở hữu có tiếng ồn lớn hơn các tàu ngầm hiện đại của Hải quân Nga hoặc Mỹ. Bắc Kinh hiện đang nỗ lực làm cho các tàu lặn của mình hoạt động êm ả hơn, nhưng vẫn chưa rõ khi nào chúng sẽ được đưa vào sử dụng. Trong đó nổi bật là tàu ngầm Tip 093 chạy bằng năng lượng hạt nhân, được biết đến là một trong những kẻ săn lùng thầm lặng. Theo một số chuyên gia quân sự, âm thanh của chúng lớn tương đương với âm thanh của các tàu ngầm sản xuất tại Mỹ, Liên Xô trong khoảng thời gian từ những năm 80 đến 90. Cả hai bên kể từ đó đã phát triển tàu ngầm êm ái hơn nhiều, nhưng Bắc Kinh vẫn đang nghiên cứu tàu ngầm kiểu 095 của họ, được hứa hẹn là tàu ngầm ít bị phát hiện hơn. Hiện vẫn chưa rõ khi nào chiếc tàu lặn mới sẽ được bàn giao cho Hải quân Trung Quốc. Thời gian gần đây, sự trỗi dậy mạnh mẽ về quân sự của Trung Quốc đang khiến Mỹ và nhiều nước trên thế giới phải e dè. Tuy nhiên, phía Bắc Kinh lại liên tục tố Washington đang dừng chuyện, nghiêm trọng hóa nỗ lực quốc phòng chính đáng của nước này. Tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận mang giọng điệu diều hâu của Trung Quốc, vừa đăng bài xã luận chỉ trích truyền thông Mỹ thổi phồng sự thật về việc Bắc Kinh đang phát triển hàng không mẫu hạm thứ ba, được trang bị máy phóng điện từ, có thể ra mắt vào đầu năm 2022. Động thái này được truyền thông Trung Quốc đưa ra ngay sau khi một số tờ báo Mỹ đưa tin về việc Bắc Kinh mô
phỏng mô hình tàu sân bay Mỹ để diễn tập tấn công mục tiêu hàng hải bằng tên lửa đạn đạo chống hạm như DF-21D và DF-26. Hôm 10 tháng 11, các chuyên gia Trung Quốc cho rằng báo giới Mỹ đang thổi phồng thuyết đe dọa Trung Quốc khi cho rằng vị thế bá quyền của Washington đang bị đe dọa bởi các kế hoạch phát triển hàng không mẫu hạm và năng lực chống tàu sân bay của Bắc Kinh. Phía Trung Quốc cho rằng mặc dù những thông tin này được đưa ra nhằm gây quỹ cho quân đội Mỹ và bôi nhọ Bắc Kinh trước các đồng minh của Washington, nhưng điều đó không thể ngăn cản quá trình phát triển quốc phòng toàn diện một cách chính đáng của nước này. Trước đó, hôm 9 tháng 11, CNN trích dẫn một phân tích về hình ảnh vệ tinh từ cuối tháng 10 của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS có trụ sở tại Washington, đưa tin rằng tàu sân bay thứ ba của Trung Quốc được gọi là TRIP 003 có công nghệ gần tương đương với các đối thủ của nó tại Hoa Kỳ. CSIS cho biết việc lắp đặt các bộ phận chính của con tàu TRIP 003, các khâu xây dựng hệ thống phóng máy bay dường như đã hoàn thành hoặc sắp hoàn thành, đồng thời lưu ý rằng chỉ còn lại một số hạng mục bổ sung, chẳng hạn như hệ thống radar và vũ khí đang dần được hoàn thiện. Theo CNN, không giống như hai tàu sân bay trước đây của Trung Quốc sử dụng công nghệ lỗi thời của Liên Xô, tàu sân bay TRIP 003 có kích thước lớn hơn và có thể trang bị nhiều công nghệ tiên tiến hơn bao gồm hệ thống máy phóng điện từ, biến con tàu trở thành bước đột phá đầu tiên của quân đội Trung Quốc. Thời báo Hoàn Cầu cho biết quân đội Trung Quốc vẫn chưa chính thức công bố sự tồn tại của tàu sân bay thứ ba, nhưng các phương tiện truyền thông, bao gồm cả các nguồn tin chính thống như Tân Hoa Xã và CCTV, đã đề cập đến thông tin này từ cuối năm 2018, mặc dù các chi tiết kỹ thuật vẫn là suy đoán. Chuyên gia quân sự Trung Quốc Li Ji cho biết Mỹ rất lo lắng về bất kỳ sự phát triển nào trong chương trình tàu sân bay của Trung Quốc. Hàng không mẫu hạm đóng vai trò là cánh tay đắc lực của Hải quân Trung Quốc trong việc bảo vệ chủ quyền quốc gia ở Biển Đông, đặc biệt là trước những hành động khiêu khích thường xuyên của Mỹ trong khu vực. Ông lưu ý để đạt được những mục tiêu này, Trung Quốc sẽ cần phải đóng nhiều tàu sân bay hơn là chỉ hài lòng với chỉ 1 hoặc 2 chiếc. Tuy nhiên, ông vẫn cho rằng những suy đoán của truyền thông Mỹ chỉ là ngụy biện cho lý thuyết về mối đe dọa từ Trung Quốc. Sự tiến bộ trong lĩnh vực quân sự của Bắc Kinh sẽ không vì thế mà dừng lại. Chuyên gia quân sự Trung Quốc Song Zongbin khẳng định, tàu sân bay là khí tài quan trọng trong việc nâng tầm lực lượng hải quân Trung Quốc. Ông nói việc Bắc Kinh phát triển quốc phòng là đúng đắn và hợp lý. Không thể phủ nhận, thời gian qua, quân sự của Trung Quốc đã phát triển không ngừng như diều gặp gió. Hôm 11 tháng 11, trong cuộc hội đàm với chuẩn đô đốc John Aquilino, tư lệnh của Bộ Chỉ huy tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hoa Kỳ, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobio Kishi đã bày tỏ nỗi lo ngại trước những nỗ lực đơn phương của Trung Quốc nhằm thay đổi hiện trạng ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, cũng như việc Triều Tiên bắn thử tên lửa. Môi trường an ninh xung quanh Nhật Bản ngày càng trở nên nghiêm trọng, ông nói, và khẳng định sẽ ra sức xây dựng liên minh Nhật Bản-Hoa Kỳ mạnh mẽ hơn nữa để duy trì một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở, quyết tâm kiềm tỏa nỗ lực bành trướng của Trung Quốc. Theo chính phủ Nhật Bản, hồi tháng 6, ông Kishi và ông Aquilino cũng đã hội đàm và nhất trí về tầm quan trọng của hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan. Trong đó, vị tư lệnh Mỹ đã cảnh báo rằng mối đe dọa từ sự xâm lược của Trung Quốc đối với Đài Loan có thể xảy ra sớm hơn dự kiến và nhấn mạnh tầm quan trọng của liên minh Mỹ-Nhật trong việc duy trì an ninh khu vực. Sau khi hội đàm với ông Kishi, ông Aquilino cũng đã có cuộc gặp với Thủ tướng Nhật Fumio Kishida và Ngoại trưởng Yoshimasa Hayashi. Một mặt dè chừng Trung Quốc về mặt quân sự. Mặt khác, hôm 11 tháng 11, tân ngoại trưởng của Nhật Bản tiết lộ Tokyo vẫn đề cao việc xây dựng mối quan hệ mang tính xây dựng và ổn định với Trung Quốc. Tuy nhiên, nước này vẫn gửi thông điệp kêu gọi nước láng giềng hành động một cách có trách nhiệm. Thời gian gần đây, Nhật Bản ngày càng thể hiện sự quyết đoán của mình, thẳng thừng phản đối hành động của Trung Quốc trong các vấn đề như tranh chấp ở Biển Đông và sự độc lập của Đài Loan. Đảng cầm quyền của Nhật Bản đang có kế hoạch xem xét lại thế trận quốc phòng trong bối cảnh Trung Quốc đang tập trung xây dựng lực lượng quân đội tinh nhuệ, mạnh tay chi tiêu quốc phòng. Trong cuộc họp báo đầu tiên trên cương vị Ngoại trưởng Nhật, ông Yoshimasa Hayashi nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ ổn định và mang tính xây dựng với Trung Quốc. Ông nói, mối quan hệ giữa Nhật Bản và Trung Quốc ngày càng quan trọng, không chỉ đối với hai nước chúng ta, mà còn đối với hòa bình và thịnh vượng của khu vực và cộng đồng quốc tế. Do đó, hai nước cần hành động một cách có trách nhiệm, đồng thời duy trì đối thoại và hợp tác vững chắc để cùng giải quyết những thách thức chung. Mối quan hệ giữa Nhật Bản và Trung Quốc đã xuất hiện nhiều rạn nứt do tranh chấp lãnh thổ đối với một nhóm các đảo nhỏ ở biển Hoa Đông, cũng như dư âm từ các cuộc xâm lược quân sự trong quá khứ của Tokyo. Trước khi giữ chức ngoại trưởng, ông Hayashi đảm nhiệm vị trí chủ tịch Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật-Trung. Các nhà lập pháp bảo thủ trong đảng Dân chủ tự do cầm quyền đã bày tỏ nghi ngờ rằng, với tư cách là người đứng đầu liên minh, ông Hayashi có thể giữ vững lập trường đối với Trung Quốc. Vị tân ngoại trưởng Nhật cho biết ông sẽ từ chức chủ tịch liên minh để tránh hiểu lầm không đáng có.
Giữa lúc mối quan hệ giữa Mỹ và các đồng minh đang sóng gió, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sắp có cuộc gặp thượng đỉnh với người đồng cấp Hoa Kỳ Joe Biden. Trong đó, ông Tập thể hiện thiện chí, sẵn sàng làm việc với Hoa Kỳ để đưa quan hệ hai nước trở lại đúng hướng. Các nhà quan sát đã kêu gọi hai cường quốc nắm bắt cơ hội hiếm hoi này để cải thiện quan hệ trước khi đôi bên lại nảy sinh những bất đồng mới trong bối cảnh cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ của Mỹ sắp diễn ra vào năm tới. Trong thư chúc mừng gửi tới Ủy ban Quốc gia về quan hệ Mỹ-Trung, ông Tập cho biết Trung Quốc sẵn sàng làm việc với Hoa Kỳ để tăng cường trao đổi và hợp tác toàn diện trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau và chung sống hòa bình. Vị nguyên thủ nêu rõ, Trung Quốc đặt mục tiêu cùng giải quyết các vấn đề trong khu vực và quốc tế, cũng như những thách thức toàn cầu và quản lý đúng đắn sự khác biệt để đưa quan hệ Trung Quốc-Hoa Kỳ trở lại đúng hướng và phát triển ổn định. Trong bức thư của mình, ông Tập nhấn mạnh hợp tác là sự lựa chọn đúng đắn duy nhất cho quan hệ Trung Quốc-Hoa Kỳ. Hồi tháng trước, sau cuộc họp kín giữa nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc Dương Khiết Trì và Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan ở Thụy Sĩ, Trung Mỹ đã thống nhất sẽ thiết lập một cuộc gặp trực tuyến giữa hai vị nguyên thủ. Một cố vấn của chính phủ Trung Quốc tiết lộ với tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng rằng, hội nghị thượng đỉnh giữa ông Biden và ông Tập sắp tới sẽ tạo nền tảng cho các cuộc trao đổi song phương về nhiều vấn đề, trong đó bao gồm thương mại và quân sự. Hôm 10 tháng 11, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết, Trung Quốc và Mỹ hiện đang giữ liên lạc chặt chẽ và cùng nhau chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh sắp tới. Liên quan đến căng thẳng ở eo biển Đài Loan, Cơ quan phòng vệ hòn đảo vừa ban hành sách trắng phòng vệ. Ấn phẩm được xuất bản 2 năm một lần, trong đó vạch trần khả năng biến hóa của Trung Quốc trong việc đa dạng hóa các mối đe dọa, uy hiếp đối với Đài Loan thông qua các biện pháp quân sự và phi quân sự, chẳng hạn như duy trì thực hiện chiến thuật vùng xám với mục tiêu làm kiệt quệ tinh thần hòn đảo. Báo cáo phòng vệ năm 2021 của Đài Loan chú trọng đề cập đến kế sách đạt được các mục tiêu chiến lược mà không châm ngòi cho cuộc xung đột thực sự của Trung Quốc. Tài liệu này viện dẫn việc ông lớn châu Á cố gắng tận dụng sức mạnh quốc gia của mình để mở rộng ảnh hưởng địa chính trị và đơn phương thay đổi trật tự quốc tế tự do và cởi mở thông qua việc thao túng các khu vực bởi các hoạt động vùng xám. Báo cáo Đài Loan chỉ ra rằng, trong những năm gần đây, Trung Quốc liên tục tăng ngân sách quốc phòng và nâng cao năng lực quân sự. Điều này khiến chiến thuật vùng xám mà Trung Quốc đang áp dụng đối với Đài Loan có uy lực và đa dạng hơn. Cụ thể, phía Đài Bắc vạch ra các phương pháp tiếp cận quân sự bao gồm các cuộc xâm nhập thường xuyên của các chiến đấu cơ của Trung Quốc vào góc Tây Nam của vùng nhận dạng phòng không Đài Loan và các cuộc tập trận quân sự ở vùng lân cận của đảo Đông Sa do Đài Loan kiểm soát ở phía Bắc Biển Đông. Các phương pháp tiếp cận phi quân sự thể hiện qua các hành động khiêu khích như các tàu cao tốc của Trung Quốc đâm vào các tàu tuần duyên và tàu cuốc của Đài Loan đang bơm cát ở vùng biển lân cận hòn đảo. Sách trắng của Đài Loan cũng chỉ ra rằng lực lượng không quân của Trung Quốc hiện có khả năng giành được ưu thế trên không đối với chuỗi đảo thứ nhất và tấn công các mục tiêu có giá trị cao ở chuỗi đảo thứ hai. Chuỗi đảo thứ nhất là một tuyến phòng thủ chiến lược được hình thành bởi người Aleutians, quần đảo Kuril, quần đảo Nhật Bản, quần đảo Ryukyu, Đài Loan, Philippines và Borneo. Chuỗi đảo thứ hai đề cập đến một dòng các đảo ở phía đông, bao gồm quần đảo Ogasawara của Nhật Bản, quần đảo Mariana, Guam và Palau. Sách trắng Đài Loan cho biết Trung Quốc chưa bao giờ từ bỏ kế hoạch sử dụng vũ lực thôn tính hòn đảo. Quân đội Nhân dân Trung Quốc POA hy vọng sẽ hoàn thành việc hiện đại hóa quốc phòng và quân sự vào năm 2035, đồng thời đạt được ưu thế trong các hoạt động có thể chống lại Đài Loan và đảm bảo có thể ngăn chặn việc các lực lượng nước ngoài bảo vệ hòn đảo. Kể từ khi Bắc Kinh tuyên bố cải tổ quân đội vào năm 2013, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đặt ra mục tiêu 3 bước hiện đại hóa POA. Ông kỳ vọng quân đội Trung Quốc sẽ đạt được cơ giới hóa và tăng cường đáng kể cơ sở hạ tầng thông tin vào năm 2020, hoàn thành hiện đại hóa vào năm 2035 và biến lực lượng vũ trang nhân dân thành lực lượng đẳng cấp thế giới vào giữa thế kỷ 21. Đài Loan và Trung Quốc đại lục chia ra hai chế độ sau cuộc nội chiến năm 1949. Kể từ đó, Bắc Kinh coi Đài Bắc là một tỉnh nổi loạn của những người có tư tưởng ly khai và đã thề sẽ thống nhất Trung Hoa, ngay cả khi phải tấn công bằng vũ lực. Theo hãng thông tấn AP, ngay khi một phái đoàn Quốc hội Hoa Kỳ tới thăm Đài Loan, quân đội Trung Quốc đã lập tức khơi nòng súng, tổ chức các cuộc tập trận ở eo biển Đài Loan để thể hiện thái độ. Trong tuyên bố hôm 9 tháng 11, Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết đây là biện pháp cần thiết để bảo vệ chủ quyền quốc gia, nhưng không đưa ra chi tiết về thời gian, thành phần tham gia và địa điểm của các cuộc tập trận. Như FBNC đã đưa tin, phía Bắc Kinh cũng nhấn mạnh Bộ Tư lệnh Quân khu phía Đông của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã tiến hành cuộc tuần tra chung để chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc chiến do những lời nói và hành động không chính xác của các bên ủng hộ Đài Loan độc lập.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết Bắc Kinh coi chuyến thăm của phái đoàn Mỹ là vi phạm nghiêm trọng các cam kết không có quan hệ chính thức với Đài Loan, nơi mà Trung Quốc tuyên bố là lãnh thổ của mình. Tất cả hành động mạo hiểm và khiêu khích chống lại sự thống nhất của Trung Quốc giống như một con kiến đang cố gắng lật đổ một cái cây khổng lồ và chắc chắn sẽ thất bại, ông nói. Hiện Washington gắn kết nhưng không chính thức với Đài Bắc. Đây là yếu tố thổi bùng căng thẳng giữa hai cường quốc bên cạnh một số vấn đề như Hồng Kông, Biển Đông, đại dịch Covid-19 và cuộc chiến thương mại. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby cho biết các chuyến thăm của giới chức Mỹ tới Đài Loan tương đối phổ biến và phù hợp với các nghĩa vụ của Hoa Kỳ theo đạo luật quan hệ Đài Loan. Chính phủ Mỹ phải đảm bảo hòn đảo có khả năng tự vệ cao và xem các mối đe dọa với Đài Loan là vấn đề nghiêm trọng. Được biết, phái đoàn Washington đã đến Đài Bắc vào tối 9 tháng 11 trên chiếc máy bay phản lực C-40 Clipper. Người phát ngôn cơ quan ngoại giao Đài Loan Âu Giang An cho biết đơn vị này đã làm việc với Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan để chuẩn bị cho chuyến thăm nhưng không đưa ra chi tiết. Bà cho biết thông tin thêm sẽ được công bố vào thời điểm thích hợp. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một phần lãnh thổ chờ ngày thống nhất và sẵn sàng dùng vũ lực để thôn tính. Các bên chia rẽ trong cuộc nội chiến năm 1949 và sau một thời gian ngắn hợp tác, quan hệ ngày càng căng thẳng dưới thời lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn là người ủng hộ độc lập. Mặc dù Mỹ đã chuyển quan hệ ngoại giao từ Đài Bắc sang Bắc Kinh vào năm 1979, nhưng nước này vẫn giữ quan hệ chính trị và quân sự không chính thức mạnh mẽ với Đài Loan. Được đánh giá là nền dân chủ sôi động, Đài Loan nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ của lưỡng đảng trong Quốc hội Mỹ. Washington đang thúc đẩy quan hệ với Đài Bắc thông qua các chuyến thăm cấp cao và hoạt động mua bán quân sự. Đứng trước mối quan hệ căng thẳng giữa Trung Quốc Đài Loan, cộng đồng quốc tế đã có những phản ứng khác biệt, thậm chí là mâu thuẫn trong bản thân mỗi quốc gia. Nếu như chính quyền Úc hiện tại vừa liên minh cùng Mỹ và Anh để tạo thành nhóm an ninh mới có tên AUKUS, được cho là một gọng kìm đầy sức mạnh để kìm chân Trung Quốc, thì trong một lần xuất hiện mới đây tại câu lạc bộ báo chí quốc gia Úc, cựu Thủ tướng Úc Paul Keating lại bác bỏ những lo ngại của toàn cầu về sự hung hăng của Trung Quốc đối với Đài Loan và chỉ trích sự đối đầu ngày càng tăng của lưỡng đảng Úc với Trung Quốc. Thậm chí vị cựu thủ tướng còn khẳng định Úc không có bất kỳ hiệp ước liên minh nào với Đài Bắc và cho rằng Đài Loan không phải là lợi ích quan trọng của Úc. Ông Keating còn lưu ý Đài Loan là vấn đề nội bộ của Trung Quốc, do vậy ông kêu gọi Úc không bị lôi kéo vào một cuộc giao tranh quân sự vì Đài Loan. Đáp lại, người phát ngôn của cơ quan ngoại giao Đài Loan, bà Âu Giang An nói với tờ The Guardian của Úc rằng Đài Loan và Úc là những đối tác quan trọng, chia sẻ các giá trị phổ quát và lợi ích chiến lược chung và rằng hành động gây hấn của Trung Quốc có ý nghĩa sâu rộng. Bà Âu nói cuộc khủng hoảng ở eo biển Đài Loan hoàn toàn không phải là vấn đề nội bộ giữa người Trung Quốc. Ngoài ra, an ninh của eo biển Đài Loan còn liên quan đến sự ổn định và thịnh vượng của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Rộng ra hơn còn là hòa bình, sự ổn định và phát triển toàn cầu. Bà Âu nhấn mạnh, một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương hòa bình và ổn định là lợi ích của Úc, Đài Loan và các nước khác. Quốc tế ngày càng lo ngại về khả năng quân sự và các kế hoạch tiềm năng của Bắc Kinh đối với Đài Bắc, khi Trung Quốc nhiều lần tuyên bố hòn đảo là một tỉnh sẽ sớm sáp nhập. Chính quyền Bắc Kinh đã nhiều lần phát tín hiệu cảnh báo thế giới, Đài Loan là công việc nội bộ của họ. Chiến lược mà Trung Quốc hay dùng là chiến thuật vùng xám, nghĩa là thường xuyên cử các chiến cơ vào vùng nhận dạng phòng không ATIZ của hòn đảo thay cho lời răn đe, cũng như khiến cho Đài Loan phải hao tổn sức người và của để giám sát. Số lượng máy bay đạt mức cao nhất là 149 trong 4 ngày đầu tháng 10. Trong những quan điểm khác, theo Richard McGregor, một thành viên cấp cao của Viện Lowy Úc, nói với Sydney Morning Herald MDH rằng câu chuyện của cựu Thủ tướng Keating về Đài Loan đã lỗi thời sau nhiều thập kỷ. Ông McGregor nói, lợi ích quân sự của Úc không phải là chống lại một cuộc chiến tranh ở Đài Loan, mà là giúp đảm bảo rằng cuộc chiến đó không xảy ra. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Theo Defense News, các quan chức Ukraine vừa nói với Military Times rằng việc Nga tập hợp lực lượng xe tăng và hệ thống tên lửa đạn đạo tầm ngắn gần biên giới hai nước có thể khiến cho xung đột dễ dàng leo thang hơn. Trong khi các nhà lãnh đạo quân đội Mỹ vẫn miễn cưỡng thảo luận về vấn đề Nga triển khai lực lượng quân sự ở vùng biên giới, thì các quan chức Ukraine đã trực tiếp chỉ trích hơn. Tất cả thông tin hiện có đều chỉ ra rằng các lực lượng vũ trang của Nga thường xuyên duy trì một cuộc tấn công mạnh mẽ xung quanh Ukraine. Roman Massovet, phó văn phòng Tổng thống Ukraine, nói với Military Times hôm thứ Tư ngày 10 tháng 11. Trong nửa cuối năm 2021, các lực lượng Nga đã tiến hành một loạt các cuộc tập trận chỉ huy và tham mưu quy mô lớn gần biên giới Ukraine. Đáng nói, sau khi hoàn thành các cuộc tập trận, các đơn vị và tiểu đơn vị tham gia vào chúng vẫn ở phần lãnh thổ thuộc châu Âu của Nga, cách biên giới với Ukraine khoảng 160 dặm. Ngoài ra, chỉ có các binh sĩ là lui về căn cứ thường trú, còn các vật tư quân sự khác như xe tăng, phương tiện chiến đấu và hệ thống tên lửa đạn đạo tầm ngắn Iskander vẫn ở gần biên giới Ukraine, ông Massovet lưu ý.
Ông Masovet cho biết thêm, tính đến ngày 10 tháng 11, hơn 32.000 quân Nga đã ở Crimea. Nó cho phép các nhà chức trách Nga trong thời gian rất ngắn có thể tái bố trí nhân sự và thành lập các nhóm tấn công sẵn sàng cho các hành động tấn công trên lãnh thổ Ukraine. Do đó, nếu Nga có kế hoạch mở rộng xâm lược, thì việc tái triển khai thêm các đơn vị con của Nga tới biên giới Ukraine sẽ được tiến hành. Những thiết bị này có thể nhìn thấy trong một loạt các bức ảnh vệ tinh được công bố trong tháng này từ NASA. Trong cuộc họp báo chiều thứ Tư ngày 10 tháng 11, phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby đã mô tả việc tập trung quân của Nga là bất thường về quy mô và phạm vi, nhưng từ chối nói thêm đánh giá. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm thứ Tư ngày 10 tháng 11 đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về tình trạng bạo lực gia tăng trên khắp Myanmar và trong một tuyên bố hiếm hoi, được 15 thành viên nhất trí, đã kêu gọi chấm dứt ngay lập tức chiến sự và yêu cầu quân đội kiềm chế. Có những báo cáo về việc chính quyền quân đội Myanmar tích trữ vũ khí hạng nặng và điều động nhân lực ở bang Chin cho thấy một cuộc tấn công sắp xảy ra để tiêu diệt các nhóm dân quân được thành lập sau khi quân đội lật đổ chính phủ dân cử của bà Aung San Suu Kyi trong cuộc đảo chính vào ngày 1 tháng 2. Các thành viên của Hội đồng Bảo an bày tỏ quan ngại sâu sắc về bạo lực gần đây trên khắp Myanmar. Họ kêu gọi ngừng ngay lập tức bạo lực và đảm bảo an toàn cho dân thường, tuyên bố của Liên Hiệp Quốc cho biết. Chính quyền Myanmar không đưa ra bình luận nào về tình hình ở Chin, một khu vực biên giới đầy biến động đã trở thành nơi đi đầu trong cuộc kháng chiến chống lại sự cai trị của quân đội. Myanmar đã bị tê liệt bởi các cuộc biểu tình và bạo lực kể từ sau cuộc đảo chính, với việc quân đội nước này phải vật lộn để cầm quyền và đối mặt với sự phản kháng vũ trang từ dân quân, phiến quân dân tộc thiểu số liên minh với một chính phủ bóng tối, còn gọi là chính phủ thống nhất quốc gia NUG, bị quân đội liệt vào danh sách khủng bố. Sau khi dữ liệu mới vào thứ Tư ngày 10 tháng 11 cho thấy lạm phát tăng với tốc độ hàng năm nhanh nhất trong 3 thập kỷ, Tổng thống Joe Biden tuyên bố sẽ giải quyết vấn đề một cách trực diện và đảm bảo với người Mỹ rằng các công ty đang làm việc suốt ngày đêm để giảm bớt các vấn đề của chuỗi cung ứng, để kệ hàng sẽ vẫn đầy đủ dự trữ cho những ngày lễ. Giá tiêu dùng quá cao. Hôm qua, tôi đã nói chuyện với các giám đốc điều hành, nói chuyện riêng với giám đốc điều hành của các nhà bán lẻ lớn như Walmart, Target và các công ty vận tải hàng đầu FedEx và UPS. Họ đảm bảo với tôi rằng các kệ hàng sẽ được dự trữ đủ hàng trong kỳ nghỉ này. Họ đã ký kết quy trình làm việc trong 24/7 và họ sẽ chuyển container ra khỏi cảng nhanh hơn bao giờ hết. Phát biểu tại cảng Baltimore, ông Biden cho biết dự luật cơ sở hạ tầng trị giá 1.000 tỷ đô vừa được thông qua của ông sẽ giúp khai thông các cảng của quốc gia. Tắc nghẽn cảng là nguyên nhân chính dẫn đến thiếu hụt nguồn cung, khiến giá cả tăng cao. Bộ Lao động báo cáo rằng giá tiêu dùng của Mỹ đã tăng 6,2% trong 12 tháng qua, đánh dấu mức tăng lớn nhất so với cùng kỳ năm trước kể từ tháng 11 năm 1990. Chính quyền Biden đã làm việc với các cảng Long Beach và Los Angeles để di chuyển hàng hóa suốt ngày đêm, và các kế hoạch mới đã được công bố đầu tuần này nhằm giải tỏa ùn tắc tại cảng Savannah. Nhà Trắng cho biết những cải tiến tại cảng Baltimore, nơi có thể tiếp nhận một số tàu container lớn nhất trên thế giới, đã giúp giảm bớt tình trạng tắc nghẽn tại các cảng khác ở bờ Đông. Hôm thứ Năm 11 tháng 11, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết Trung Quốc cam kết phát triển một hệ thống thị trường thống nhất, cởi mở cạnh tranh và trật tự để tạo thêm động lực cho sự phát triển kinh tế ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Trong khi có bài phát biểu quan trọng tại hội nghị thượng đỉnh giữa các giám đốc điều hành của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế châu Á-Thái Bình Dương APEC, qua video, ông Tập tái khẳng định cam kết của Trung Quốc trong việc thúc đẩy cải cách và mở cửa nhằm xây dựng một hệ thống thị trường tiêu chuẩn cao. Như một câu nói của người Trung Quốc đã nói, để mọi thứ đi đúng hướng đến cuối cùng, người ta cần phải đặt nền tảng vững chắc. Để đạt được kết quả tốt, người ta cần phải thận trọng ngay từ đầu. Gần đây, các cơ quan có thẩm quyền của chính phủ Trung Quốc đang cải thiện và thực thi tốt hơn các luật và quy định chống độc quyền, đồng thời tăng cường quy định đối với một số lĩnh vực. Điều này được kêu gọi nhằm thúc đẩy sự phát triển lành mạnh của nền kinh tế thị trường ở Trung Quốc. Chúng tôi sẽ củng cố và phát triển khu vực công một cách kiên quyết, đồng thời khuyến khích, hỗ trợ và hướng dẫn sự phát triển của khu vực ngoài công lập. Chúng tôi đối xử bình đẳng với tất cả các loại thực thể thị trường và chúng tôi đang làm việc phát triển hệ thống thị trường thống nhất, cởi mở, cạnh tranh và trật tự. Ông Tập nhấn mạnh, được tổ chức hàng năm APEC CEO Summit là một trong những diễn đàn kinh doanh hàng đầu châu Á-Thái Bình Dương. Năm nay, sự kiện sẽ được tổ chức từ thứ Năm đến thứ Sáu tại Auckland, New Zealand, cả bằng hình thức ngoại tuyến và trực tuyến. Những hình ảnh vệ tinh do NASA cung cấp đã cho thấy cận cảnh hàng nghìn người di cư vẫn đang tiếp tục đổ dồn về biên giới Ba Lan Belarus với hy vọng đến được Liên minh châu Âu. Phát ngôn viên chính phủ Ba Lan Bymor Muller cho biết hiện có khoảng 3.000 đến 4.000 người di cư đang ngồi vật vờ ở gần biên giới và hơn 10.000 người khác ở rải rác khắp Belarus đang tìm cách vượt biên sang Ba Lan. Một số video cũng cho thấy nhiều người di cư đang cố gắng dùng khúc gỗ, thuẫn và nhiều dụng cụ khác để cố gắng phá bỏ hàng rào biên giới mà Ba Lan dựng lên để ngăn chặn dòng người.
các cuộc đụng độ đã xảy ra khiến ít nhất 7 người di cư thiệt mạng. Hiện Ba Lan đã triển khai thêm lực lượng biên phòng và cảnh sát đến biên giới, trong khi nước láng giềng Litva cho biết có thể đưa ra tình trạng khẩn cấp ở điểm nóng với Belarus. Phía Ba Lan và các nước thành viên Liên minh châu Âu EU khác lại cáo buộc Belarus khuyến khích người di cư bất hợp pháp từ Trung Đông, Afghanistan và châu Phi vượt biên sang EU để trả thù cho các lệnh trừng phạt mà khối đã dán lên Minsk vì vi phạm nhân quyền. Khối Liên Âu đã cáo buộc Belarus biến người di cư thành con tốt chính trị và đẩy họ rơi vào tình cảnh nguy hiểm tính mạng. Vào hôm 11 tháng 11, ngày gần cuối của Hội nghị Thượng đỉnh về khí hậu COP26 của Liên Hiệp Quốc sẽ chuyển trọng tâm nội dung thảo luận sang những giải pháp hành động chống lại biến đổi khí hậu ở các thành phố trên thế giới. Theo Liên Hiệp Quốc, hiện có hơn 55% dân số toàn cầu sống ở các khu vực thành thị. Con số này dự kiến sẽ tăng lên 68% vào năm 2050. Tình trạng gia tăng số lượng dân cư đô thị được dự báo sẽ xảy ra chủ yếu ở châu Phi và châu Á. Khi nhiệt độ trung bình toàn cầu tăng lên, các thành phố càng đông đúc sẽ gây áp lực lên cơ sở hạ tầng như điện và mạng lưới giao thông và nguồn tài nguyên nước. Trong những năm gần đây, thời tiết khô nóng dai dẳng cũng làm tăng nguy cơ cháy rừng, đe dọa các khu vực đô thị từ Bắc Mỹ, châu Âu đến Úc. Nhiều thành phố trên thế giới ở cạnh các bờ biển đang có nguy cơ cao bị nhấn chìm do mực nước biển dâng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.